Việt Nam mình đã chấn động thế giới bởi vì chưa có một cái đất nước nào mà có thể có cái số lượng sân phát triển nhanh và nhiều cũng như số lượng vận động viên như ở Việt Nam. Đúng là cái môn này nó là một môn kết hợp giữa cầu lông, bóng bàn và tennis. Cái môn mà cả ba thế hệ đều chơi được. Xin chào các bạn đến với chương trình Gen Health Podcast và mình là Linh, host của chương trình và co-founder của Naturic. Thì như các bạn có thể thấy được là hôm nay là mình có một quang cảnh khá đặc biệt. Thì mình đang ở trên sân Pickleball và cùng với mình hôm nay khách mời của chương trình là Trần Hữu Tài. Trần Hữu Tài là CEO hay là General Manager của Jola Việt Nam và cũng là huấn luyện viên Pickleball luôn. Thì chào mừng Tài đến với chương trình. Chào anh Linh, rất là vui được Tài. gặp anh ở đây và xin chào tất cả các bạn theo dõi qua kênh. Thì mọi người có lẽ là đã tự chơi rồi hoặc là cũng có bạn bè từng tham gia môn Pickleball. Và cái môn này hiện tại bây giờ đang là rất là hot ở Việt Nam mình. Dạ vâng. Thế thì lý do gì mà Pickleball phát triển nhanh như thế hả Tài? Môn thật sự thì Pickleball đã có từ rất lâu rồi. Nó đã có từ năm 1965 ở Mỹ rồi. Cái môn này đặc biệt là ở Mỹ thì nó đã liên tục 3 năm là cái môn phát triển và có nhiều người chơi nhất. Hiện nay ở bên Mỹ là có hơn 36 triệu người chơi. Và ở Việt Nam mình thì nó mới bắt đầu phát triển, chính xác là giờ này năm ngoái thì mọi người mới bắt đầu nghe cái cụm từ Pickleball lần đầu tiên trong cuộc đời. Và những cái cụm sân đầu tiên bắt đầu phát triển từ tháng này, khoảng tháng 4, tháng 5 năm ngoái. Và tới bây giờ thì đó là một cái sự bùng nổ, và có thể nói trong một năm vừa rồi Việt Nam mình đã chấn động thế giới bởi vì chưa có một cái đất nước nào mà có thể có cái số lượng sân phát triển nhanh và nhiều cũng như số lượng vận động viên như ở Việt Nam. Hiện nay Việt Nam như Tài nói, giờ này năm ngoái thì chỉ có vài cụm sân, nhưng bây giờ đã có hơn cả ngàn cụm sân trên cả nước rồi. Và năm ngoái thì chỉ có một nhóm những người Việt kiều, những người người Việt kiều Mỹ, và họ đem cái môn này về họ chơi. Chỉ một nhóm nhỏ thôi, mà bây giờ ở Việt Nam thì có thể có cả triệu người chơi cái môn này rồi. Thế Pickleball nó tên tiếng Anh, thế nghĩa của nó là gì hả Tài? Thực sự thì chữ Pickleball nó có cái lịch sử, nó có hai cái nguồn thông tin. Một là tất cả đều biết là vào cái hè năm 1965 á, thì có ba ông đang mùa hè nóng và chán và không biết làm gì, thì ba ông mới quyết định là lấy cây vợt bóng bàn ra trên. Ổng có một cái sân nhỏ nhỏ trong cái vườn, là cái kích thước bằng cái sân cầu lông, rồi ông ấy hạ lưới xuống và sử dụng một cái banh nhựa để mà chơi, đẩy bóng qua lại. Tại vì cũng lớn tuổi rồi, cũng không thể nào chơi tennis hay là những cái môn quá mạnh được. Thì khi mà họ chơi thì có một con chó trong nhà tên là con Pickle, thì có cái banh nhựa là của nó, nên cứ mỗi lần chơi là nó cứ chạy theo, nó giành lại trái banh, thì gọi là Pickleball, là trái banh của con chó Pickle. Đó cũng là một giả thuyết, nhưng mà một giả thuyết có lẽ đúng hơn đó là cái thuyền Pickleball. Có một cái thuyền ở bên Mỹ có cuộc đua tên là thuyền Pickleball dành cho hai người hỗn hợp, thì nó có thể đến từ cái cụm từ đó nhiều hơn. Tuy nhiên thì dù vậy đi nữa thì có vẻ như cái truyền thuyết là con chó nó dễ thương hơn, nên nhiều người sẽ thích cái lịch sử là cái môn này đến từ cái tên của con chó Pickle. Thế mình nhìn cái lưới thì mình sẽ thấy nó khá là giống lưới tennis này. Cái vợt thì hao là vợt bóng bàn. Thế còn cái bóng của nó thì là nó như thế nào? Bóng bằng nhựa hay bóng tennis? Đó là bóng bằng nhựa. Thì nó là nguồn gốc của nó là trái bóng nhựa waffle ball, của một cái môn thể thao cũng ở Mỹ. Đúng là cái môn này nó là một môn kết hợp giữa cầu lông, bóng bàn và tennis. Cái sân của nó chính xác luôn là cái sân của cầu lông, và cái vợt của nó thì là một cây vợt ngắn, và nó hao giống, nó bự hơn và nó hao giống cây vợt bóng bàn. Và cái cách chơi cũng tưng qua tưng lại trên sân, nó cũng như bóng bàn. Và có những cái kỹ thuật drive cũng như tennis, nên đây là môn nó phối hợp giữa cả ba môn bóng bàn, cầu lông và tennis. Và cái sân thì mình thấy cái kích thước cái sân có vẻ nhỏ hơn là sân tennis đúng không? Đúng rồi, nó là bằng sân cầu lông. Mình nghĩ là theo chủ quan của mình có thể là do nó dễ chơi hơn, dễ tiếp cận hơn đối với mọi người. Vì tennis thì đánh rất là xa, lực cần rất là mạnh, đúng rồi, chạy cũng rất là tăng tốc rất là quyết liệt đúng không? Thế thì có phải theo Tài nghĩ có phải đấy là lý do mà Pickleball lại được ưa chuộng tại Việt Nam như thế không? Phải nói là đã lâu lắm rồi mới có được một cái bộ môn mà phù hợp với thể trạng người Việt Nam như thế. Bởi vì nếu mà chúng ta nói đến bộ môn vua là bộ môn bóng đá, thì Việt Nam mình rất yêu bóng đá và gần như là ai cũng coi bóng đá, nhất là những cái trận Việt Nam vào chung kết. Nhưng bao nhiêu người trong chúng ta chơi bóng đá? Gần như là hàng trăm triệu người tại Việt Nam coi trận chung kết, nhưng
không ai chơi hết. Bởi vì sao? Nó quá nặng, nó quá khó. 11 người phải phối hợp nhuần nhuyễn và chơi với nhau. Và Việt Nam mình so với thế giới thì cái thể trạng của mình không thể nào, cho dù 100 năm nữa có ăn cái gì hay gì nữa thì cũng không thể nào tưởng tượng. Chứ chắc Nhật Bản, Hàn Quốc là theo được nha. Yeah. Nhưng mà Việt Nam khó có thể là vô địch thế giới được về cái môn bóng đá. Nhưng với cái môn pickleball này thì hiện nay top 5 tay vợt giỏi nhất thế giới đã là một người gốc Việt Nam. Đó là một cái bạn tên là Quang Dương. Bạn là người Mỹ gốc Việt. Và bạn đang là nhân vật số top 5 trên thế giới, mà bạn mới có 18 tuổi thôi. Thì như vậy nó cho người Việt Nam mình một cái hy vọng là mình có thể chơi môn này. Bởi vì đúng như anh Linh nói là cái sân này nó không đòi hỏi quá nhiều sức lực như một cái sân tennis. Và kể cả tennis, những vận động viên tennis của chúng ta cho tới giờ này họ chỉ đạt được tới maximum là top 200 trên toàn thế giới thôi. Bởi vì cái thể lực nó cũng đòi hỏi quá lớn cho cái môn đó. Và để chơi một cái môn mà thuần thục, mà có một cái bóng nó bay qua bay lại 10-20 lần trong một trận đấu, thì trong môn tennis bạn phải tập luyện ít nhất cũng phải vài năm thì bạn mới có thể giữ trái bóng ở trong sân, cái rally, cái cuộc đấu nó lâu như vậy. Trong khi môn pickleball tuổi nào chơi cũng được, một đứa bé 5-6 tuổi cầm vợt vô chơi cũng được, mà chính người mẹ của bé 20, 30, 40 tuổi chơi cũng được, và bà của bé 5, 6, 70 tuổi vẫn chơi cũng được. Có nghĩa là một cái môn mà cả ba thế hệ đều chơi được. Chồng cũng chơi được, vợ cũng chơi được. Và rất là thú vị là có rất là nhiều ông chồng nói với Tài là mình rủ vợ chơi rất là nhiều môn thể thao mà bà làm biếng, mà không bao giờ chơi. Rủ chơi đánh golf cũng không chơi, rủ chơi cầu lông cũng không chơi, rủ chơi tennis thì càng không chơi. Bây giờ pickleball tới, thế là ngày nào bà cũng đi, bà đi còn nhiều hơn mình, bà còn nghiện hơn mình, và gần như là bà kéo mình đi luôn. Thì đó là những cái điều rất là thú vị. Cái môn này nó quá dễ và nó rất là gần gũi. Mà mình cũng thấy cái điều kiện về sân bãi có vẻ dễ hơn sân bóng đá đúng không? Tuy nhiên như mình thấy là đây là mình có phải đến 5-6 sân. Như bóng đá thì cũng chỉ được đá 7-7, tức là tổng cộng 14 người. Thế và đây là mình nhìn thấy là mỗi sân này là 4 người cùng chơi được một lúc này, mà còn có đổi ra đổi vào nữa đúng không? Đúng rồi. Thì cái môn này á, nó có cái tính khác biệt lớn nhất là nó có cái tính social, có nghĩa là nó có cái tính giao lưu, kết nối, và nó rất là dễ. Một người như chúng ta, như anh Linh, anh có thể cầm cái vợt đến bất kỳ một sân nào ngay thời điểm này, bất kể tỉnh thành nào, mình đều có thể join vào và chơi với mọi người như là, và mình có một cái khả năng kết nối ngay lập tức. Nó không có bị cấm cản, nó không có bị dị nghị, hay nó không có bị coi thường. Nếu mà bây giờ mình cầm một cây vợt tennis đi, mình đi qua một sân khác, ê anh ơi, cho mình vô hỏi coi, người ta sẽ nhìn mình, mày trình gì mà mày đòi đánh với tớ. Ở đây đúng không? Thì có nghĩa là pickleball thì rất là social, kể cả bạn mới chơi hoặc là bạn có trình cao, người ta vẫn welcome, người ta vẫn vui vẻ. Vì gần như tất cả trong một năm vừa rồi thì trình độ không quá khác biệt. Và vì cái môn này khi nó bắt đầu, nó đã mang tính social, nó mang tính cộng đồng rồi. Thì khi mà mình cầm một cái vợt, mình tới bất kể sân nào, và gần như sân nào nó cũng sẽ có giờ social, sẽ có giờ gọi là ngoài Bắc thì gọi là xé vé, để mà chơi với nhau, để mà kết nối với nhau. Thì đó là cái khác biệt lớn. Hoặc là mình chơi đá banh cũng vậy, mình không thể nào vô một cái sân mà mình nói cho tôi chơi với đội của bạn được, trong khi đội của người ta 5 người 7 người nó đã set sẵn như vậy rồi. Thì không thể nào mà mình đúng rồi, họ đá cũng hợp ăn ý nhau nữa. Cái rơ của nó đã quen rồi. Và mình cũng có để ý thấy là ví dụ như là hai người mà chơi pickleball thì còn nam và nữ có thể đánh cặp được. Đương nhiên. Sự tranh cần về thể lực chênh lệch nó không quá khớp. Tức là ví dụ nam và nữ mà đá bóng là khác nhau hoàn toàn. Ôi. Đấy nhá. Thế đấy, còn như Tài cũng nói là già trẻ nữa. Vâng. Đấy thì nó dễ chơi hơn, nó dễ hoạt động mọi người. Thế thì cái chương trình của mình Gen Health ấy, thì là nói về tuổi thọ sức khỏe, longevity. Mà một cái quan trọng nhất là yêu cầu bạn phải vận động. Đấy. Ngoài ăn uống không nói, ngủ thì không nói, nhưng mà bây giờ mình nói riêng về vận động. Thế thì để chọn được một bộ môn mà mình có thể tập cardiovascular, tức là cái heart rate của mình nó lên này, và mình vui, quan trọng nhất là vui, tại vì nếu mà không vui mà lần nào đến sân tập cũng hôm nay lại phải tập thì cũng chán đúng không? Thì mình thấy cái pickleball thế nó sẽ rất là thích hợp. Thì ngoài ra ấy, thì cũng theo chủ quan của mình nghĩ là khả năng chấn thương nó sẽ thấp hơn đúng không? Tại vì các cái cử động, các cái xoay chuyển tuy là nó có phải di chuyển nhưng mà không có, mình thấy có quả phanh gấp như tennis. Chạy là chống chân hay là goal, thậm chí đánh goal nhiều lúc thấy lệch người nữa. Ok. Thì thú thật thì cái môn nào nó cũng có cái rủi ro. Mình không thể nào nói pickleball hoàn toàn là risk free hay là không có một cái rủi ro nào cả. Nó tất cả nó phụ thuộc vào người chơi. Thứ nhất, nếu mà một người đã và đang chơi tennis ở cường độ cao và chuyển qua pickleball
thì họ sẽ cảm thấy ôi nhẹ quá, nó an toàn quá. Tôi đã chơi tennis tôi bị thường là viêm cổ tay. đúng rồi, Viêm cái cổ cổ tay. tay nó quá nặng, Đúng rồi. cái vợt và cái nó quá dài và những cái cú đánh nó quá nặng làm cho cái elbow, cái đau tay hoặc đau vai. Hay chơi cầu lông cũng vậy, mình phải nhảy người lên mình đập những cái cú đó thì đa phần sẽ bị đau vai. Đó. Thì nếu mà một người mà chơi cường độ cao tennis hoặc là cầu lông qua thì họ sẽ nói ôi cái này nó đỡ chấn thương hơn. Nhưng nếu mà một bạn hoàn toàn chưa bao giờ chơi thể thao, thường ngồi trước tivi và ở nhà thì bây giờ chuyển qua môn vận động như pickleball thì họ nói ôi tôi đau quá, tôi mệt quá, tôi đau khớp này nọ thứ. Thì tất nhiên khi mình bắt đầu một môn nào khớp gối hoặc là cái tay của mình chưa quen thì chắc chắn trong một vài tuần, một vài tháng bạn có thể bị đau nhức, bởi vì cái cơ nó đang phát triển, nó phải quen dần với lại cái cường độ của tập luyện. Nhưng với Tài nghĩ rằng nó cần phải có một cái sự môn nào cũng vậy, nó cần phải có cái sự chuẩn bị. Thứ nhất là mình phải khởi động, thứ hai là mình chơi vừa đủ sức của mình, thứ ba là mình phải giãn cơ sau khi chơi. Rất nhiều bạn là cứ cắm đầu chơi xong đi về, không giãn cơ, không làm nóng gì hết, cứ chơi xong về thì nó sẽ rất là dễ chấn thương. Nó sẽ co cơ và người nó sẽ mất độ dẻo dai đi thì đúng là dễ chấn thương thật. Nó sẽ rách cơ và nó sẽ chấn thương những cái cơ xương khớp. Nhưng mà những người chơi từ từ và hiểu bản thân mình và đương nhiên có những cái ăn uống dinh dưỡng phù hợp để bổ sung những chất dinh dưỡng cho cơ thể của mình, và nó sẽ từ từ nó sẽ quen với cường độ và nó sẽ tránh được những chấn thương. Thế thì như mình thấy thì tuy là bộ môn nào lúc đầu khởi đầu thì nó cũng khó, nhưng mình nghĩ một người mà không ít tập thể thao đi hoặc là không tập thể thao thì tiếp cận pickleball dù sao có vẻ vẫn là dễ hơn so với tennis hoặc là cầu lông, đúng không? Đúng rồi, tại vì cái môn như pickleball như mình nói, mình là một huấn luyện viên và chỉ cần một buổi thôi, chỉ cần nửa tiếng tới 1 tiếng mình huấn luyện thì một người không biết chơi gì cả cũng có thể cầm vợt tưng bóng qua lại vui vẻ với nhau. Và cái quan trọng ở đây là cái môn này nó có sự kết nối và cái sự vui vẻ, và gần như mọi người bắt đầu môn này đều nghiện, đều thích cái môn này, nó quá vui, nó cười nói vui vẻ, nó sảng khoái. Kể cả mình chơi với một bạn newbie mới bắt đầu và mình là một người có thể chơi trình cao thì nó cũng thoải mái. Nhất là đặc biệt là môn này là cái môn cả nam và nữ đều chơi được. Nữ với nam chơi nó càng vui hơn, nó lại có nhiều cái tình huống mà nam phải chạy nhiều hơn để gọi như là bao chị nữ. Rồi. Thì đó thì có những cái rất là thú vị. Nhưng mà quan trọng nữa là gì? Nó đốt calories. Nó đốt calorie một lúc nào đó mà mình không biết được. Mình cứ nghĩ là môn này dễ dàng, nhẹ nhàng, nhưng mà thật sự nó đốt calorie rất nhiều. Bởi vì cái tình huống nó rất nhanh và cái nhịp tim nó luôn ở mức độ cao hơn 100 cho tới 150, và đương nhiên tùy người, và nó cũng liên tục trong một cái trận đấu. Như vậy thì thí dụ bóng đá đi, nó rất là nhanh. Nếu mà mình là tiền đạo, mình đang trong một cái tình huống là mình tấn công, mình chạy nước rút, mình sút, nhưng sau khi mình sút thì đi bộ về, mình đi bộ và mình nhẹ nhàng tới lúc mà bên hậu vệ người ta phải vận động để người ta chống trả, chứ mình không có chạy liên tục trong vòng 90 phút. Pickleball thì cứ pam là vận động liên tục. Mình không nghĩ lúc nào, mình không bao giờ mình buông vợt hay mình đứng mình ngó hết. Đó là cái sự liên tục cho cái môn này. Thế Tài đã gặp bạn nào mà chơi pickleball mà giảm cân chưa? Ôi, cái việc giảm cân gần như là ai chơi pickleball cũng giảm cân. Gần nhất mà mình có làm những cái video thì thí dụ như anh Tuấn Hưng đi, anh Tuấn Hưng là một ca sĩ nổi tiếng mà chúng ta đều biết, thì anh nói là từ lúc mà bắt đầu cái nghề ca sĩ tới bây giờ anh đã chơi rất nhiều môn, đặc biệt là đá bóng đá, kể cả tennis. Anh chưa bao giờ quay lại cái mức cân mà cái thời sinh viên, thời mới bắt đầu hết. Chỉ có môn pickleball là cái môn giúp ảnh tới giờ này là quay lại số ký và thân hình thon gọn và đẹp đẽ. Tức là chính với cái mức độ vận động như thế là sẽ giảm cân hả? Dạ vâng. Nó giúp mình giảm cân. Thế bình thường một trận đấu pickleball thì cứ cho là 4 người nhá, 4 người chơi với nhau thì họ sẽ đánh thường khoảng bao lâu? Tùy theo trình độ cũng như là số điểm. Tại vì có một số ở miền Nam nó khác. Cái điểm ở miền Nam thường họ sẽ chọn là 11 điểm, chơi đổi giao bóng và 11 điểm. Còn ngoài Bắc thì họ có thể chọn là 15 điểm, 21 điểm. Đó, thì theo cái số điểm mình chọn và trận đấu nó sẽ kéo dài. Cũng như nếu mà một đội quá yếu thì cái đội kia có thể thắng 11-0 và thì rất là nhanh, chưa tới 5 phút là xong. Tức là một trận là 11 điểm chứ không phải là cứ 11 điểm là một hiệp sau lại hiệp 2, hiệp 3. Đương nhiên mỗi một, tại vì thường chúng ta chơi là chúng ta có hội, một nhóm thì một nhóm 8 người thì 4 người chơi trên sân, 4 người kia ngồi đợi, thì tới ai mà chạm 11 điểm trước thắng hay thua thì đều ra, đội kia sẽ vào, 4 người kia sẽ vào, xong rồi 2 người thắng lại 2 người mới sẽ vào. Rồi. Đó thì đó là cái điểm số 11 là điểm để mà kết thúc một trận đấu. Họ hay đánh đôi hơn hay là đánh đơn hơn? Với cái môn
pickleball thì nhiều người sẽ chọn đánh đôi hơn, bởi vì như mình nói nó là một cái môn rất là social, rất là kết nối, thì đánh đôi nó sẽ vui vẻ hơn, nó kết nối hơn. Đánh đơn thật sự dành cho những người có thể lực. Nếu nói pickleball nhẹ, hãy xem những trận đánh đơn của những tay gọi là trình cao hoặc là cao thủ ha. những vận động viên thì nó không hề kém tennis. Vẫn có những cú người ta để dọc biên rất sát, chạy hết tốc độ, trượt bóng để mà đỡ thắng lại và đánh, sau đó lại phải chạy qua phía bên này đỡ bóng rồi chạy lên sát lưới đỡ bóng rồi chạy lui về sau khi bị lốp qua. Như vậy thì cái cường độ vận động nó rất là cao, nên là đối với những người đánh đơn thì họ sẽ đòi hỏi sức lực nhiều hơn, thể lực nhiều hơn và kỹ thuật tốt hơn. Khán giả của chương trình thì có rất là nhiều các cái trình độ khác nhau. Có những bạn biohacker, hoặc có những bạn chạy marathon thì các bạn đấy là thể thao tuần 5-6 buổi không nói. Thế xong có những người trung bình thì cũng có thể tập yoga hoặc là đi gym, hoặc có những bạn thì tuần 1 buổi hoặc là tháng 1 buổi, hoặc là cũng chả tập thể thao bao giờ. Đấy, thế thì giả sử là thì mình cũng đã tìm hiểu các cái loại các cái môn để có thể giới thiệu cho mọi người, để mọi người để biết đến và thử làm sao để kéo mọi người khỏi cái sofa, khỏi giường, khỏi văn phòng ra để đến sân tập. Thế thì nếu mà bây giờ một người mới bắt đầu đi, pickleball thì họ cần những cái gì? Mình nghĩ là chắc phải sắm vợt đúng không? Vâng. Sắm vợt này, quần áo thể thao này. Như Tài thì có mũ thì chắc là để che nắng hả? Dạ không ạ. Thật sự thì để bắt đầu một môn pickleball thì cái bắt đầu đầu tiên chính là cái này. Cái mindset. Mình phải thật sự đặt câu hỏi và trả lời được hỏi là mình đến chơi pickleball để làm gì? Mình chơi thể thao để làm gì? Nếu mà cái câu hỏi đó chưa được trả lời thì mình vẫn tới để mà mình chơi để mà chơi, chứ mình chưa có một cái mục đích cụ thể. Nhưng nếu mà mình có một cái mục đích rất là cụ thể là mình chơi môn này để mình khỏe, mình chơi môn này để mình trẻ ra, mình vui vẻ, mình giảm cân và mình có một cái khoảng thời gian kết nối, thì đó là cái câu trả lời đó. Nếu mình có thì cái động lực mình sẽ mạnh mẽ hơn và mình sẽ chơi tốt hơn và lâu và bền hơn. Kể cả mưa, kể cả nắng, kể cả không có gọi là điều kiện thuận lợi, mình vẫn dành thời gian để mình chơi. Vì mình biết cái động lực của mình rất lớn là chơi để làm gì, chứ không phải là vì ai đó rủ tôi thì tôi nể tôi đi. Còn nếu các bạn thật sự muốn bắt đầu thì các bạn không cần gì cả. Thật sự ai trong chúng ta cũng có cái quần đùi đúng không ạ? Ai trong chúng ta cũng có cái áo thun đúng không ạ? Thật sự thì nón hay không nón cũng không quan trọng. Nón chủ yếu Tài để là chăm thấm mồ hôi. Cái mục tiêu lớn nhất của những cái loại nón như nón của Yola này là nó có một cái miếng vải rất là dày để thấm mồ hôi, để đừng có rớt nhiều mắt. Đó thì đó là cái yếu tố chính. Thứ hai là khi tới cái sân pickleball thì gần như sân nào nó cũng đã có vợt. Tất cả các sân đều đã chuẩn bị mình có thể mình mượn vợt chứ phải mua vợt. Đúng rồi, mình mượn vợt của sân. Và gần như tất cả các pick thủ hiện nay trong cái túi, cái ba lô họ ít nhất phải có 1 tới 3 cây vợt. Thì mình hoàn toàn có thể mượn vợt của họ mà chơi. Mà họ rất là welcome, rất là vui vẻ để mà cho mình mượn vợt. Đó. Thì mình có thể mượn vợt của sân, mình có thể mượn vợt của bất cứ một cái anh chị nào trên sân để mà mình chơi, để mình thử để có mình phù hợp với cái nào trước rồi mình hãy mua cây vợt đó. Và cái vợt pickleball thì thật sự nó rất là thượng vàng hạ cám, nó có vài trăm ngàn cũng có thể mua một cây vợt của Trung Quốc nào đấy, và có thể tới 5-7 triệu để có một cái thương hiệu lớn như Yola để mà mình chơi những cái trận cao hơn, những cái trình cao hơn. Đó thì mình thật sự, và trái bóng pickleball nó trị giá đâu đó khoảng 30-40 ngàn một trái bóng, và nó còn rẻ hơn cầu lông nữa, bởi vì cầu lông khi mà mình đánh gãy một cái cánh là trái bóng nó không, trái cầu nó không còn xoay giống như cái ban đầu nữa, thì mình phải bỏ trái cầu, hoặc một cú đập là nó gãy cái cánh, cái lông của cái trái cầu. Như vậy thì một cái pickleball nó có thể chơi cả tuần, nó cũng như chơi tennis, nó rất là lâu, rất là bền. Ngoài ra cái tiền sân và tiền social hay là tiền xé vé ở những sân bây giờ nó rất rẻ, đặc biệt ở tỉnh chỉ có 50 ngàn, ở thành phố thì sẽ có nhiều sân 80 ngàn, 90 ngàn, mình có thể chơi 3-4 tiếng đồng hồ. Như vậy thì chi phí nó quá thấp, chi phí nó quá hợp lý để dễ tiếp cận. Rất là dễ tiếp cận cho mọi tầng lớp. Thì mình còn để nói về lý do đến một môn thể thao đó thì mình có là giảm cân này, có tăng cường cardiovascular sức khỏe này, đúng rồi, tập gym thì có thể tạo cơ này, thế còn vui vẻ bạn bè này. Đúng rồi. Thế thì hôm vừa rồi có một bạn ấy chia sẻ mình là anh ơi, em đi chạy để dating, em thích các bạn nữ là khỏe mạnh, thế là em tham gia nhóm chạy là em làm quen. Thế thì pickleball có cái đấy, mình thấy nam thanh nữ tú trên sân pickleball rất nhiều đúng không? Thật sự mà nói thì môn nào nó cũng tốt, kể cả bạn tới gym, bạn tập gym tại nhà, bạn làm cardio tại nhà, bạn mở YouTube, bạn coi theo, bạn nhảy cardio, bạn tập tại nhà yoga cũng được.
miễn là bạn tập thể dục là được. Nhưng mà tại sao pickleball? Bởi vì nó là cái môn kết nối, nó là cái môn vui vẻ, và như Tài nói là chưa bao giờ Tài có một cái network những người bạn nhiều như bây giờ. Và thật sự rất là nhiều người cũng đồng quan điểm, từ khi họ chơi pickleball, kể cả người ta là introvert, những người gọi là sống khép kín, thì họ cũng tự nhiên họ có nhiều bạn hơn. Và cứ vác vợt tới bất kỳ sân nào thì sẽ có nhiều cái quen biết nhiều. Giống như hôm nay nhờ cái pickleball thì Tài mới quen được anh Linh, đúng không ạ? Và ở đâu cũng vậy, lúc nào cũng sẽ có nam, sẽ có nữ, và sẽ có những người trong cái độ tuổi gọi là cặp kê, họ cũng đi chơi. Và đương nhiên ở Việt Nam chúng ta thì hơn 50% dân số là trẻ hơn 30 tuổi. Thì cái chuyện mà dưới 30 tuổi và chưa có người yêu thì cái chuyện đó rất là đông. Và để đi tới sân pickleball chơi và làm quen thì đương nhiên cái chuyện đó rất là dễ dàng. Nhưng mà Tài nói trước nha, Tài có vợ rồi đó. Tài còn nói về phân khúc giá của các cái vợt. Thì nói trang thiết bị thì Rola là một thương hiệu của Đức. Mà mình biết là Đức thì hàng premium rồi. Thế thì một cây vợt của Rola nó khác gì một cây vợt trên Shopee, Lazada gì đó vài trăm ngàn? Ok. Nó cũng như quần áo và giày dép thôi. Thì nếu mà bạn có từng mua một đôi giày Nike hàng chính hãng, và nếu mà bạn đã từng chạy bộ marathon, thì kể cả Nike cũng vậy, nó sẽ có những cái dòng bình dân đi bộ, nhưng mà nó sẽ có những hàng premium dành cho những vận động viên chuyên chạy marathon. Thì cái cushion, cái độ êm của nó cũng sẽ khác. Cũng tương tự như vậy, cái vợt Zola, nó là một thương hiệu của Đức, đã có từ năm 1952. Có nghĩa là nó đã rất lâu đời trong cái ngành làm vợt rồi. Trước đó thì họ sản xuất vợt bóng bàn. Và gần đây sau khi pickleball phát triển thì họ sản xuất vợt pickleball. Và họ có liên kết với lại vận động viên hàng đầu thế giới là Ben Jones. Và cùng với Ben Jones, cùng với những cái kỹ thuật sản xuất vợt, họ đã tạo ra một cái dòng vợt đẳng cấp thế giới. Và với cái vợt này, nó thí dụ như cây mới nhất của Zola là cây Pro 4. Cây Pro 4 nó sở hữu những công nghệ vượt trội, giống như là nó có công nghệ Tech Flex, coi là cái lõi của nó, cái lõi của cái vợt nó khác hẳn so với những cái vợt khác. Nó có một cái tính gọi là trampoline effect. Nó là một cái độ nảy hả? Nảy và đàn hồi, giống như một cái lò xo. Nó trợ lực nhiều hơn, và cái mặt vợt nó nhám, cũng như là nó tạo những cái độ xoáy cho bóng, làm cho bóng khi mà những cái người mà thích chơi cắt trẻ hoặc là mình vuốt thì nó sẽ tạo ra cái top spin cao hơn. Và với cái trọng lượng hoàn hảo cũng như những cái balance của cái vợt á, với cái công nghệ Tech Flex mới thì nó kiểm soát tốt hơn, nó không có bị trượt. Cũng như là khi mình chơi môn này á, thì không phải là người mạnh mà thắng. Thí dụ như chơi tennis có thể là mạnh hơn, lực đánh khỏe hơn, độ nhanh, nhưng với pickleball thì người nào chơi kiểm soát hơn, chính xác hơn, người đó sẽ chiến thắng. Có kỹ thuật là vẫn có thể bù được sức mạnh hả? Cũng không phải là kỹ thuật, mà gọi là người nào ít bị lỗi hơn. Anh rất là kỹ thuật, nhưng mà anh thường xuyên gọi là phô diễn không đúng lúc thì nó lại mắc nhiều lỗi và anh sẽ thua, mất cái điểm không cần thiết. Đó. Thế Tài nghĩ là nếu mà có một lời khuyên nào đó dành cho khán giả của chương trình để tiếp cận được pickleball một cách dễ dàng nhất và đơn giản nhất thì có cần huấn luyện viên không? Hay là có thể tự tập? Không sao. Quan trọng nhất là cái mindset của mình, cái tinh thần của mình. Mình hãy sẵn sàng chơi một môn, mình hãy bước ra khỏi cái vòng an toàn của mình. Mình đừng có suy nghĩ nhiều, mình đừng có ngại ngùng chi, mình đừng có nghĩ là nó sẽ khó lắm. Nếu mình nghĩ nó khó lắm thì nó sẽ khó rồi. Đó, thì mình hãy vui vẻ, hãy tìm đến. Hiện nay ở Việt Nam có hơn cả 1000 sân, gần như tỉnh thành nào cũng có sân pickleball. Hãy bước ra và hãy tham gia. Bạn chỉ cần tới sân pickleball gần nhất, nói với lại cái người ở sân, tôi muốn chơi, hãy cho tôi biết làm sao tôi có thể tham gia môn này. Họ sẽ có vợt cho bạn, họ sẽ có người đã từng biết chơi. Bạn không cần huấn luyện viên, bạn ngay cả người chủ sân ở đó hoặc là người quản lý sân, họ đều biết chơi pickleball và họ rất là vui vẻ và sẵn sàng hướng dẫn bạn những cái điều cơ bản nhất tại sân. Sau khi bạn chơi, bạn cảm thấy bạn muốn nâng cao trình độ thì lúc đó bạn hãy tìm đến những huấn luyện viên và tham gia vào các hội nhóm là cái cách nhanh nhất để mà mình tiếp cận, để mà mình có thể chơi một cách đúng, và người đi trước sẽ hướng dẫn cho người đi sau. Và đây là một cái môn gần như là ít tốn kém, hiệu quả, khỏe và vui. Đó là những cái mà lý do tại sao pickleball thời điểm này đã bùng nổ tại Việt Nam. Không những trong khối tư nhân, không những già, trẻ, lớn, bé, nam, nữ, mà kể cả khối nhà nước.
kể cả chính quyền địa phương họ luôn ủng hộ và họ luôn muốn phát triển cái môn này ở trong Việt Nam chúng ta. Và Tài có thể thấy là tương lai rất là gần, Việt Nam sẽ trở thành một thủ phủ của pickleball, bởi vì chúng ta có thể thấy chỉ trong một năm phát triển mà tất cả những tay vợt lớn nhất, nổi tiếng nhất, hàng đầu thế giới đều đã ghé Việt Nam, mà là họ không ghé một nước nào khác. Ví dụ như Ben John, Colin John, Tyson McAfee, kể cả huyền thoại của quần vợt là Andre Agassi cũng về Việt Nam, và cả đời của ông ấy chưa bao giờ ông về Việt Nam trong cái lúc mà ông còn đang chơi tennis. Nhưng mà vì pickleball ông về Việt Nam. Thế có thể thấy là cái Việt Nam chúng ta và tiềm năng của cái môn này ở Việt Nam rất rất lớn. Đó là tại sao mà cả thế giới đang dòm Việt Nam, và Việt Nam đang từng bước khẳng định mình là một đất nước mà rất là chiến lược, mình là một đất nước rất là nhiều tiềm năng, và những tay vợt Việt Nam hiện nay đang phát triển rất rất nhanh, và trong tương lai sẽ có PPA châu Á, PPA Asia và MLP Asia, và Việt Nam chính là một trong những đối thủ nặng ký của tất cả các nước tại châu Á. Cảm ơn Tài. Mình cũng chơi rất là nhiều môn thể thao nhưng mà chưa chơi pickleball bao giờ. Thế bây giờ sẽ nhờ Tài là ra sân và coi như là lấy mình là thí nghiệm đi. Mình có thể chỉ cho khán giả chương trình biết được là cái môn này nó dễ tiếp cận thế nào ha. Chắc chắn. Ok Linh, let's go. Let's go. Rồi, lần đầu tiên mình cầm cái vợt này, nhẹ thế Tài ạ. Thế thì cái cầm vợt như thế nào? Ok, trên thị trường hiện nay nó có nhiều loại vợt, thì đây là hai cái dòng phổ biến của mình ha. Thứ nhất là mình để ý, đây là dòng vợt 14 mm, thì cái độ dày của nó là 14, còn đây là cái độ dày là 16. Thì đối với những người mới chơi lần đầu thì Tài khuyên nên xài 16 thì nó sẽ dễ kiểm soát hơn là cây 14 dành cho đánh đơn và những người có trình độ cao hơn. Thứ hai, khi mà mình nhìn mặt vợt như thế này thì mình có thể thấy là cái này nó có bề ngang dài, bề ngang hơn và nó ngắn hơn. Thì những người mà mới chơi thì cũng nên chọn cái mặt vợt bề ngang nhiều hơn, thì dễ đánh hơn, đánh trúng hơn. Còn cái vợt này nó ốm hơn và nó dài hơn. Thế thì nó sẽ nhẹ hơn hay sao? Nó cũng không nhẹ hơn. Cây 14 thì nó sẽ nhẹ hơn cây 16. Tuy nhiên 14 như Tài nói là dành cho đánh đơn tốt hơn và những người có trình độ cao hơn. Như vậy thì một người mới chơi thì nên xài cây 16 và chọn những cái cây có mặt vợt ngang nhiều hơn, sẽ dễ đánh trúng hơn. Rồi, ok. thì mình thấy có cái mặt nhám này ha, cái mặt nhám này chắc để tạo spin cho quả bóng ha. Đúng rồi, đây tất cả các mặt giờ của Yola thì đều có một cái mặt carbon và nó rất là nhám và nó giúp cho tạo những cái top spin cho trái bóng. Thế còn đây là quả bóng của pickleball, quả bóng nhựa mà mình thấy nó có cái lỗ này để thoát hơi hay sao? Đúng rồi, thì khi mà thiết kế quả bóng pickleball bằng nhựa với nhiều lỗ như này thì để có một cái sức cản gió, vì cái sân pickleball này nó rất là ngắn, nó không có đặt lại được. Nếu mà bóng quá đặt thì nó sẽ bay rất là nhanh và bay luôn. Còn nếu mà chúng ta làm cái lỗ như này thì chúng ta sẽ tạo những top spin cũng như gió nó sẽ cản bớt lại và sẽ làm cho trái bóng nó không có đi ra ngoài. Ok, thế bây giờ đến vợt. Thế mình cầm cái vợt thì sẽ cầm như thế nào? Có rất là nhiều cách cầm vợt. Tuy nhiên thì cách mà phổ biến nhất, nhiều người sử dụng nhất là cách Continental. Thì cách mình đơn giản là mình đưa cái tay vuốt từ trên cổ vợt xuống và mình cầm sát phía dưới, sát cán luôn hả? Đúng rồi. Thì lúc đó thì mình sẽ là như thế này. Cầm chặt hay cầm lỏng? Mình cầm vừa phải lỏng, mình cầm quá chặt mình sẽ đau khớp, mình sẽ đau ngón tay và nó cũng không có cần thiết. Vì trong cái môn này cần cái sự dẻo dai, nhẹ nhàng và chuẩn xác. Nên mình cầm vừa phải, cầm để có thể mà một người có thể rút ra được. Nếu mà tay rút ra không được thì là cầm chặt quá. Rồi, okay. Cầm lỏng nhẹ thôi. Khi mà mình đánh thì mình mới cầm chặt lại, còn bình thường thì mình thả lỏng. Thế lúc mà ví dụ bạn đánh bóng thì là cổ tay thẳng và đưa hay là bạn bẻ cổ tay theo? Những người trước đây thì Linh mình có chơi cầu lông đúng không? Có, mình có chơi cầu lông rồi. Thì những tay vợt cầu lông thì họ bị một cái việc là họ ưa dùng cổ tay. Đúng rồi. Thì cầu lông thì nó sẽ là dùng cổ tay để đánh, nhưng trong pickleball tuyệt đối những trình độ mới bắt đầu không nên xài cổ tay mà dùng cả cánh tay. Cả cánh tay đưa theo. Khá giống tennis ha. Đúng rồi. Thế còn bóng bàn thì sao? Bóng bàn thì các bạn thường bị một cái chọn cái cách cầm là họ sẽ cầm như thế này. Giống như cầm. Đúng rồi. Nhưng mà thế nó nặng hơn bóng bàn nhiều. Các bạn sẽ có cảm giác dễ và giống bóng bàn hơn. Tuy nhiên chúng ta thấy là nó sẽ dư ra rất là nhiều phần này và nó sẽ vướng vào cái cổ tay của mình. Cũng như nếu mình cầm dài ra như vậy thì cái vợt của mình nó sẽ dài hơn, mình dễ đón những cái bóng xa hơn. Và thứ hai là về vật lý thì cùng một cái lực tác động với một cái cán dài hơn thì cái lực nó sẽ mạnh hơn. Như vậy thì nó sẽ tốt hơn cho người chơi bóng bàn, tập lại cầm ở cuối
cái cán vật tốt hơn. Ok. Ok. Thế thì bây giờ mình thử luôn xem luật nha. Ví dụ về luật. Với pickleball thì chúng ta thấy trên sân nó có hai phần, bên trái bên phải, và quan trọng nhất của pickleball có một cái phần màu cam này thì được gọi là kitchen hay gọi là bếp. Vâng. Thế nấu nướng gì ở đây? Cái nấu nướng gì ở đây thì không biết tại sao người ta gọi kitchen, tới giờ đây vẫn là một cái mystery, là một cái bí ẩn, tới giờ chưa ai giải thích tại sao cái phần này gọi là kitchen. Tuy nhiên cứ coi nó như là một cái bếp mà nơi đó những người đàn ông chúng ta không nên vào bởi vì nó sẽ nguy hiểm nếu mà chúng ta phá hay chúng ta đạp vào bếp, đồ trong bếp. Thì tốt nhất là chúng ta đừng nên đạp vào bếp. Chỉ đạp vào bếp khi bóng chạm trong bếp rồi chúng ta mới được vào. Ok. Tức là mình không lên lưới được, tức là mình không lên bóng bên kia, nhưng mà mình lên đây mình chặn không được hả? Thật sự cái kitchen này, tiếng Anh, cái từ ngữ đúng của nó được gọi là non-volley zone. Non-volley zone là cái khu vực mà chúng ta không được volley. Nghĩa là nếu mà chúng ta lỡ và vào trong bếp, đạp vào trong bếp thì chúng ta không được volley. Không được volley, ta không được đập hay là... Đúng rồi, nếu mà những trái bóng nó chưa chạm đất thì chúng ta không được đạp bếp và đánh. Rồi. Ok. Thí dụ như những trái bóng mà nó qua lưới một cách nhẹ nhàng, nó đã chạm trong bếp rồi thì chúng ta có quyền bước vào bếp đánh lên, đỡ lên. Và rất là nhiều trái bóng ở trong pickleball là những trái bóng bổng không chạm đất. Rồi. Nên chúng ta cần phải đứng ở ngoài để chúng ta có thể đánh những trái bóng. Thế nghĩa là bóng mà đang bay qua thế này chưa chạm đất là mình không được thò và không được đạp vào đây. Mình với được nhưng mà không được bước chân vào. Không được bước chân vào. Ok. Đó, thì rất là quan trọng là non-volley zone là cái khu vực không được đánh bóng volley. Rồi. Thế còn phát bóng thì sao? Ví dụ phát bóng thì mình sẽ phát chéo như cầu lông hay là... Chính xác, mình phát chéo giống như cầu lông, là đứng ở cuối sân. Đây là cuối sân ha. Đây là cái vạch cuối sân và chúng ta không được chạm vào cái vạch này khi chúng ta giao bóng. Và khi giao bóng thì trái bóng phải dưới rốn của chúng ta. Đây là rốn của Tài và chúng ta sẽ phải giao bóng dưới rốn. Và không được giao bóng giống như tennis như thế này, không được quăng bóng lên và chỉ được thả bóng xuống thôi. Thả bóng xuống và đánh. Có hai cách, một là chúng ta đánh trực tiếp, hai là chúng ta thả bóng xuống rồi chúng ta đánh. Nhưng mà bóng phải chéo sân và phải qua cái bếp thì vào cái khu vực này thì mới là thành công. Rồi. Ok. Thế còn quy tắc nào mà mình nên nhớ nữa không? Ok. Nguyên tắc nên nhớ là two bounce rule, có nghĩa là bóng phải chạm sân của mình. Đây là đang nói cho những trái bóng bắt đầu. Bóng phải chạm sân của mình thì mình rồi mới mình đánh trả. Thí dụ như người ta giao bóng cho mình, bóng đã chạm rồi thì mình đánh trả. Ngược lại, bóng của mình trả giao bóng qua bên kia thì nó phải chạm, nó phải chạm đất, nó phải chạm đất họ mới đánh. Nếu mà họ đánh volley thì họ bị lỗi. Nó gọi là two bounce rule, một cái bounce, một cái chạm đất bên đây và một cái chạm đất. Thế có trường hợp nào được đánh volley không? Sau hai cú đó thì mình có đánh volley. Ok. Thế là để cho nó có flow ha. Nó phải bắt đầu như vậy để đảm bảo bóng nó chạm đất hai bên, rồi sau đó chúng ta có thể đánh volley. Mình nhắc lại là phát bóng qua chạm đất, sau đánh lại, sau họ đánh lại thì cũng phải chờ chạm đất sau mới được đánh, sau đó thì thoải mái. Đúng rồi. Nên khi ở những người mới bắt đầu thì Tài có một cái khẩu hiệu cho họ, đó là serve and stay. Có nghĩa là khi mình giao bóng thì mình ở lại, kể cả mình và bạn mình không chạy lên. Return and run, có nghĩa là khi những người mà trả giao bóng thì họ nên chạy lên phía bếp. Bởi vì trong cái cuộc chơi này, người nào lên bếp sớm nhất, người đó có quyền chủ động và dễ thắng hơn. Còn đối với những người giao bóng, tại sao họ serve và họ phải stay, họ phải ở lại? Bởi vì người ta sẽ trả giao bóng. Và có thể là người ta sẽ trả giao bóng tuốt ở đây. Đúng rồi. Và nếu mà mình lỡ mình đứng ở giữa sân thì mình sẽ mình không đón volley được. Không đón được volley, mình bị lỗi. Đúng rồi. Ok. Thế thì mình bắt đầu đi ha. Ok, let's go. Okay, let's go. Okay. 2-5-1. See? It's a foul. Woo. Woo. Like this. See? Nice. And now you can run. I could have done it. See? But I'm gonna stop very strong.
Ô, bánh xanh. Heart rate 135, so it was fun. You only want here. Rồi, nhịp tim của mình bây giờ đang là 135. Yeah, Cao hơn là mình nghĩ nhá. Pickleball là mình thấy là rất là vui. yeah, Mới tập lần đầu mà thấy là cũng có thể đánh đi đánh lại được rồi. yep. Và đấy tức là bằng 135 thật là optimal luôn. Tại vì cao hơn nữa 150, 160 thì sẽ rất là mệt, lúc đấy vùng VO2 Không thở nổi. không thở nổi. Thì đây là vẫn vui vẻ. Đúng rồi. Mà vẫn burn rất là tốt. Thế thì mình có thể trải nghiệm và nói với các bạn là pickleball rất là dễ học, Yep. rất dễ chơi và vui. Thế thì xin cảm ơn Tài đã hướng dẫn ngày hôm nay. Yeah. Và hy vọng là mọi người sẽ đến với sân pickleball ở Thảo Điền, quên Trần Não. Yeah. Trần Não. Và Bất kể nơi đâu, bất kể nơi đâu. Yeah, bất cứ lúc nào. Bây giờ sân pickleball họ đã mở từ 6 giờ sáng cho tới 12 giờ khuya, và gần như là ở tỉnh thành nào cũng có sân pickleball. Thì nếu mà bạn nào mà ở khu quận 2 thành phố Thủ Đức nha, thì qua Vova Pickleball Yeah. ở Trần Não. Có thể nói đây là một cái sân rất là chuẩn, chừa biên rất là rộng, thoáng mát, đầy đủ tiện nghi, và ngay một cái trung tâm của quận 2 thì rất là dễ dàng đi lại. Và nơi đây cũng là một cái sân mà Yola đã chọn để thành Yola Club, dành cho tất cả mọi người có thể đến trải nghiệm tại đây. Như những cái vật này chúng ta là những cái vật mà Yola để đây để cho tất cả mọi người Trải nghiệm luôn. Ok. Có thể mượn miễn phí. Yeah. Xin cảm ơn Tài đã Yeah. dành thời gian cho chương trình. Yeah, cảm ơn Linh và Yeah. cảm ơn chương trình. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe, thật nhiều niềm vui, và hãy đến chơi pickleball và hãy trải nghiệm điều thú vị với pickleball nha. Stay healthy ha. Bye bye. Stay happy too.